kéo vợ cũ lên xe. Cảnh này vừa hay bị bạn gái hiện tại nhìn thấy. Cô ấy còn nhìn thấy những gì xảy ra trong xe. Cô tức giận đến mức mắt đỏ hoe. Còn 1 tiếng trước, cô ta vẫn đang nắm tay bạn trai trong cuộc họp. Đại giọng hô to Lưu Tiểu Anh. Tiểu Anh muội muội, là em sao? Ôi trời, thật sự là em rồi. Lưu Hiểu Anh cảm thấy buồn nôn dâng trào. Vẻ mặt khinh bỉ hỏi, bạn là ai? Xin lỗi, tôi quá kích động rồi. Nhưng tôi chắc chắn không nhận nhầm đâu. Tiểu Anh muội muội, em về nước từ khi nào vậy? Sao không nghe nói gì cả? Em về nhà họ Lưu chưa? Những năm qua bà mẹ rất lo lắng cho em. Xin lỗi, không biết anh nói Lưu gia nào. Tôi không quen, cũng không biết. Hơn nữa, tôi không có chị gái. Phiền anh tự trọng. Đừng tùy tiện nhận thần thích, gọi muội muội này nọ. Nghe mà tôi thấy hơi buồn nôn. À, xin lỗi, tôi chỉ... Trời ơi, đây thực sự là Lưu Hiểu Anh của nhà họ Lưu. Không phải là vợ cũ của địch tàu sao? Các người có biết không, năm đó Lưu Hiểu Anh đã làm gì? Sao cô ta còn mặt mũi đối xử với Lưu Uyển Nguyệt như vậy? Đúng vậy, chính cô ta đã đẩy Lưu Uyển Nguyệt xuống lầu. Hiện tại chân bị què cũng là tác phẩm của cô ta mà. Loại người này chỉ có Lưu Uyển Nguyệt tốt bụng. Còn gọi cô ta là muội muội, nên móc tim cô ta ra. Xem thử có phải màu đen không? Phụ nữ độc ác như vậy, khó trách cha mẹ ruột cũng không muốn nhận cô ta. Lưu Tiểu Anh nghe từng câu nói đâm vào tim. Dù những năm qua có mạnh mẽ đến đâu, sắc mặt cũng dần trầm xuống. Mọi người đừng nói Tiểu Anh muội muội như vậy nữa. Ngày đó tôi ngã xuống lầu hoàn toàn là tai nạn. Không liên quan gì đến Tiểu Anh muội muội. Mọi người đừng nói cô ấy nữa. Khổ nỗi Lưu Hiểu Anh lại có khuôn mặt xinh đẹp như vậy. Thực sự là rắn độc. Làm sai thì là làm sai. Nhận lỗi có khó khăn đến vậy sao? Không ít người đã nổi giận. Mau đuổi người này đi. Cố Vân Tranh đứng nguyên tại chỗ, ánh mắt đầy hứng thú nhìn về phía Đế Bắc Thần. Đế Bắc Thần cũng không nói gì, chỉ chăm chú nhìn Lưu Hiểu Anh. Cô Lưu Uyển Nguyệt, diễn xuất của cô vẫn tinh xảo như ngày nào. Không vào giới giải trí thật sự là đáng tiếc. Nếu không thì Oscar chắc chắn có một vị trí dành cho cô. Tiểu Anh muội muội, sao anh lại nói tôi như vậy? Tôi sao lại nói cô như vậy? Cô không biết trong lòng hay sao? Lưu Uyển Nguyệt, cô thích người khác nịnh bợ cô. Tôi không có ý kiến, nhưng đừng nhảy múa trước mặt tôi. Tôi thấy rất chướng mắt. Xin lỗi, xin lỗi. Cảnh này lại một lần nữa khiến mọi người phẫn nộ. Lưu Hiểu Anh, cô còn biết xấu hổ không? Mau cút đi. Loại nơi cao quý này mà cô cũng dám đến sao? Hừ, hóa ra buổi tiệc của nhà họ Cố lại giống như chợ trời à? Chuyện cũ dích cũng lôi ra để bàn tán. Không khí căng thẳng, coi như không để nhà họ Cố vào mắt. Đế Bắc Thần vừa nói xong, cả hội trường lập tức im lặng. Không ai dám đắc tội với nhà họ Đế. Mọi người muốn đuổi tôi đi như vậy. Tiếc rằng lại khiến các người thất vọng rồi. Bởi vì tối nay tôi là người được Cố thiếu gia mời tới. Cố thiếu, chào ngài. Tôi đại diện cho công ty nước hoa Xilin. Đến đây để thảo luận hợp tác với ngài. Vừa nãy thấy ngài có nhiều người bên cạnh, không tiện làm phiền. Giờ mới đến gặp. Cố Vân Tranh sau khi nghe Lưu Hiểu Anh giới thiệu, cảm thấy hơi bất ngờ, gương mặt xem kịch vui dần biến mất. Chào cô Lưu. Sao lại là cô đến? Không phải nói Aletor sẽ tự mình đến sao? Hay là cô chính là... Tất nhiên không phải, tôi là trợ lý của Aletor. Thực ra là thế này, Aletor vừa trở về nước, hơi bị sốc thời tiết. Chiều nay đã cảm thấy không khỏe. Chỉ lo ngại là mất lòng tốt của nhà họ Cố, nên cố gắng chịu đựng. Kết quả giữa đường không chịu nổi, chỉ có thể về nghỉ ngơi trước. Cho nên tôi thay mặt cô ấy đến đây để bàn chuyện hợp tác. Hóa ra là vậy, Cố thiếu hẳn là không ngại chứ? Nếu ngại thì... Lát nữa chúng tôi có thể để Tổng Giám đốc Thịnh đến bàn với ngài. Tất nhiên không ngại. Công thức nước hoa của công ty Xilin hiện tại đang là thứ hot nhất trên thị trường quốc tế. Ngay cả việc bán bản quyền cũng khó. Nhưng tôi nghĩ tốt nhất là nên dừng lại sớm. Cô Lưu, mời theo tôi. Đế Bắc Thần ánh mắt đầy ý nghĩa, nhìn theo bóng lưng rời đi của Lưu Hiểu Anh. Trong lòng có cảm giác khó chịu không thể nói thành lời. Lưu Hiểu Anh theo Cố Vân Tranh lên văn phòng tầng 2. Vừa ngồi xuống, Cố Vân Tranh liền đi thẳng vào vấn đề. Yêu cầu lần này cũng đơn giản thôi. Phía chúng tôi muốn mua công thức nước hoa của công ty Xilin.
Xin lỗi, cố tiên sinh, đề nghị này không khả thi. Về việc hợp tác lần này, ý của Aleter là chúng tôi có thể cung cấp một phần công thức, cải thiện chất lượng nước hoa của các ngài, nhưng công thức thì không bán. Khóe môi Cố Vân Tranh nhạt dần. Rõ ràng là không hài lòng với kết quả này. Được, vậy thì làm theo ý của Aleter. Nhưng tôi có một yêu cầu. Công thức nước hoa, dưới sự phối hợp của Cố Vân Tranh. Hai bên đã đàm phán trong 1 giờ, thống nhất chi tiết hợp tác. Kết quả, cả hai bên đều hài lòng. Lưu Hiểu Anh rời khỏi địa điểm họp. Đế Bắc Thần nhìn bóng lưng rời đi, liền đặt ly rượu xuống và đuổi theo. Đúng lúc cửa thang máy sắp đóng, anh kịp bước vào. Lưu Hiểu Anh đang nhìn điện thoại, bị Đế Bắc Thần đột ngột xông vào làm giật mình. Nhưng cô vẫn giả vờ tiếp tục nhìn điện thoại. Lúc này, Lương Tiểu Chi gửi tin nhắn đến. Mami sắp về nhà chưa? Mami sắp về rồi đây. Con và Tình Tình phải ngoan nhé. Gửi xong tin nhắn, thang máy vừa đến tầng 1. Đế Bắc Thần bước đến cửa, chặn lối ra. Lưu Hiểu Anh không chịu nổi. Nếu anh không ra ngoài, thì tránh ra được không? À, anh đang nói chuyện với tôi à? Ở đây chẳng phải chỉ có tôi và anh sao? Tôi tưởng mắt anh mù rồi. Không nhìn thấy tôi lớn thế này. Không mù, nhưng với những người không quan trọng, cũng không cần để ý làm gì. Được lắm, người không quan trọng. Xem ra cô Lưu không chỉ mù mắt, mà còn quên sạch. Cần tôi nhắc cô tôi là ai không? Cần tôi nhắc cô, chúng ta từng có một cuộc hôn nhân không? Cần tôi nói cho cô, 6 năm trước cô đã chọc giận tôi thế nào, khiến tôi buộc phải trải qua một đêm điên cuồng với cô. Cần tôi nhắc cô là vợ cũ của tôi, chúng ta còn có. Đế Bắc Thần không dám kể tiếp những điều Lưu Hiểu Anh nghe. Lỗ tai đỏ bừng, tên này thật kinh khủng. Hắn không lẽ vẫn nhớ nhung đêm đó? Xin lỗi, tôi thực sự quên rồi, dù sao cũng không phải trải nghiệm tốt đẹp gì. Đã bao nhiêu năm trôi qua rồi, sao anh còn có thể nhớ mãi không quên? Đế Bắc Thần tức đến mức ngực đau nhói. Cứ nghĩ đến hai đứa nhỏ ở nhà, lý trí của Đế Bắc Thần như sắp đứt đoạn. Anh thậm chí muốn bóp chết người phụ nữ này. Chuyện trên đời đã trôi qua bao nhiêu năm rồi. Quá khứ của chúng ta đều đã là chuyện cũ. Cô có cuộc sống của cô, tôi cũng có cuộc sống riêng để lo. Vậy nên coi như người xa lạ là được rồi. Không có gì nữa thì tôi xin phép đi trước. Nói xong, Lưu Hiểu Anh hất tay anh ra và định bước đi. Nhưng cổ tay cô bị Đế Bắc Thần nắm chặt. Á, anh muốn làm gì? Có một câu cô nói đúng. Tôi thực sự vẫn hận đêm đó. 10 đồng và mẩu giấy đó, cả đời này tôi không quên được. Cho nên, hãy để lại một thứ. Cô phải trả giá cho hành động năm xưa của mình. Lưu Hiểu Anh còn chưa kịp phản ứng, đã bị Đế Bắc Thần kéo ra khỏi thang máy. Bên ngoài không biết từ lúc nào đã đậu sẵn một chiếc xe sang trọng. Đế Bắc Thần trực tiếp kéo Lưu Hiểu Anh lên xe. Sau đó từng chút một tiến sát lại gần cô. Đế Bắc Thần, anh điên rồi sao? Anh hiện tại đã có gia đình rồi. Đối xử với vợ cũ như vậy mà anh cũng không chọn à? Hừ, nhờ phúc của cô Lưu đây, tôi thật sự không chọn nữa. Tiếng nói vừa dứt, Đế Bắc Thần giữ chặt cằm Lưu Hiểu Anh, rồi hung hăng hôn lên môi cô. Lưu Hiểu Anh vùng vẫy đẩy anh ra, cắn mạnh vào tay Đế Bắc Thần. Đế Bắc Thần đau điếng. Anh đưa tay định kéo cô ra, nhưng khi chạm vào cơ thể cô, anh phát hiện cô đang run rẩy. Cô lập tức ngừng mọi động tác, người cũng đứng im. Phát hiện Đế Bắc Thần không còn động tĩnh, Lưu Hiểu Anh đẩy cửa xe ra, vội vàng chạy ra ngoài. Đế Bắc Thần nhìn vết răng in máu trên tay, tức giận chửi lớn. Lưu Hiểu Anh, cô đợi đấy. Lúc này, Lưu Huyền Nguyệt đang trốn ở cửa khách sạn, cũng tức đến mức mắt đỏ hoe. Cô ấy đã chứng kiến toàn bộ cảnh tượng trong xe. Ôi! Lưu Hiểu Anh, cô về đây làm gì? Sao không chết luôn ở nước ngoài cho xong? Lưu Hiểu Anh trở về trước cửa nhà, đứng rất lâu mới bình tĩnh lại. Vừa mở cửa, cô liền thấy hai cục bông nhỏ lao đến ôm mình. Mami, chào mừng về nhà. Chúng đã tắm rửa sạch sẽ, toát lên mùi hương dễ chịu, khiến người ta không kiềm được muốn nựng. Cô Lưu, cô về rồi à? Ừ, các con yêu. Hôm nay ở nhà có ngoan không? Có nghe lời bà Trương không? Chúng con ngoan lắm. Mami thật sự rất đẹp. Bộ váy này thực sự rất hợp với Mami. Đúng là người Mami đẹp nhất thế giới. Viên Huyền gật đầu lia lịa tỏ vẻ đồng tình. Cô bé lấy quyển sổ nhỏ ra và bắt đầu viết. Đưa đến trước mặt Mami, xem Mami có mệt không? Mami không mệt. Vậy hai đứa ở nhà đã làm gì?
Kể mami nghe nào.